Ngày 24 tháng 5 năm 2022 thêm 1.322 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 24 tháng 5 của Bộ Y tế cho biết ghi nhận 1.323 ca mắc mới COVID-19 tại 43 tỉnh, thành. Trong ngày số khỏi gấp gần 5 lần số mắc mới, không có F0 nào tử vong trong ngày và cả nước chỉ còn 216 F0 nặng. Tính từ 16 giờ ngày 23 tháng 5 đến 16 giờ ngày 24 tháng 5. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 1.323 ca nhiễm mới, trong đó 1 ca nhập cảnh và 1.322 ca ghi nhận trong nước, tăng 143 ca so với ngày trước đó tại 43 tỉnh. Thành phố có 941 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 321, Vĩnh Phúc 98, Phú Thọ 94, Yên Bái 58, Quảng Ninh 52, Nghệ An 50, Hải Dương 50. Tuyên Quang 44, Bình Phước 40, Lào Cai 39, Hà Nam 38, Hải Phòng 36, Thái Bình 33, Thái Nguyên 32, Nam Định 28, Hòa Bình 27, Bắc Kạn 27, Hưng Yên 24, Thành phố Hồ Chí Minh 22. Hà Giang 19, Lâm Đồng 16, Quảng Bình 16, Sơn La 16, Hà Tĩnh 15, Bắc Giang 14, Điện Biên 13, Quảng Trị 12, Ninh Bình 11, Cao Bằng 11, Đà Nẵng 10, Thanh Hóa 8, Lai Châu 8. Quảng Ngãi 8, Lạng Sơn 7, Bình Dương 6, Gia Lai 4, Bình Thuận 4, Bến Tre 3, Tây Ninh 2, Bà Rịa Vũng Tàu 2, Hậu Giang 2, Đồng Tháp 1, Bạc Liêu 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Quảng Trị -60, Đà Nẵng -30, Quảng Bình -21. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Phú Thọ +56, Bình Phước +34, Hà Nam +29. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 1.487 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.711.389 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.205 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.703.631 ca, trong đó có 9.409.586 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.598.484, Thành phố Hồ Chí Minh 609.206, Nghệ An 484.208, Bắc Giang 387.530, Bình Dương 383.770. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 6.495 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 9.412.403 ca, thở oxy qua mặt nạ 171 ca, thở oxy dòng cao SFNC 27 ca, thở máy không xâm lấn 4 ca, thở máy xâm lấn 12 ca, ECMO 2 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 23 tháng 5 đến 17 giờ 30 ngày 24 tháng 5 ghi nhận 0 ca tử vong. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 1 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.076 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia. Vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 23 tháng 5 có 130.156 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm chủng. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 219.250.009 liều, trong đó
Số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 198.324.832 liều, mũi 1 là 71.472.978 liều, mũi 2 là 68.710.338 liều, mũi 3 là 1.506.139 liều, mũi bổ sung là 15.163.794 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 41.402.251 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 69.332 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.430.822 liều, mũi 1 là 8.931.144 liều, mũi 2 là 8.499.678 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là 3.494.355 liều, mũi 1 là 3.447.331 liều, mũi 2 là 47.024 liều.